Có phải bạn đã từng vài lần bực bội khi vừa đặt xong vé máy bay thì lập tức đã có vài hãng xe taxi sân bay mời chào đưa đón dù mình không hề có nhu cầu? Đó là vì thông tin cá nhân của bạn đã bị tiết lộ bất hợp pháp cho bên thứ ba. Sắp tới đây, Việt Nam sẽ có luật cụ thể xử phạt nặng các hành vi mua bán thông tin cá nhân. Nghị định 13/2023 sẽ nghiêm cấm việc mua bán dữ liệu cá nhân dưới mọi hình thức. Văn bản luật này sẽ có các điều khoản cụ thể nghiêm cấm việc sử dụng dữ liệu cá nhân để tạo ra thông tin phá hoại nhà nước, ảnh hưởng đến an ninh quốc gia và trật tự xã hội hoặc xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức và cá nhân, hoặc sử dụng việc bảo vệ dữ liệu cá nhân như một cái cớ cho các hoạt động tội phạm. Đây là vấn đề được rất nhiều người quan tâm khi thông tin cá nhân đang bị giao bán với mục đích kinh doanh bất hợp pháp diễn ra tràn lan tại Việt Nam. Việc chính phủ ban hành nghị định này là một động thái rất quan trọng nhằm đáp ứng nhu cầu bảo vệ quyền dữ liệu cá nhân của người dân. Ở Việt Nam, nhiều nền tảng thu thập dữ liệu người dùng tự do tiết lộ hoặc bán lại thông tin thu được cho các nền tảng và đơn vị khác, thu lợi bất chính, nhưng lại có rất ít các quy định giúp ngăn cản hay giải quyết triệt để tình trạng này, gây phiền toái thậm chí rắc rối cho những người dùng không may bị tiết lộ thông tin. Nghị định này được coi là khung pháp lý cao nhất của chính phủ về vấn đề bảo vệ dữ liệu cá nhân, nên sau khi có hiệu lực, Bộ Công an sẽ có văn bản hướng dẫn cụ thể để triển khai hiệu quả. Trong thời gian tới, các cơ quan, tổ chức, cá nhân vi phạm các quy định về bảo vệ dữ liệu cá nhân có thể bị xử lý kỷ luật, xử phạt hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật. Mặc dù nghị định chưa có hiệu lực và cần một thời gian để kiểm chứng tính hiệu quả của nó, nhưng chúng ta có thể kỳ vọng rằng các chính sách trong dự thảo nghị định trình Quốc hội thông qua sẽ phần nào bảo vệ tốt hơn quyền dữ liệu cá nhân tại Việt Nam.